Nữ tiên tri Thái Lan, người từng khiến thế giới chấn động khi dự đoán chính xác đại dịch Covid-19, nay tiếp tục đưa ra một lời cảnh báo khiến nhiều người giật mình. Năm 2025 sẽ là thời điểm của những biến động toàn cầu chưa từng có. Từ vết nứt vô hình trong lòng đất đến bóng tối bao trùm nhân loại, liệu đây chỉ là dự đoán tâm linh hay là dấu hiệu sớm cho một chu kỳ bất ổn đang bắt đầu? Chúng ta sẽ cùng bóc tách từng chi tiết trong lời tiên tri của Ply, đối chiếu với các dữ kiện địa chất, khí hậu và xã hội hiện nay, để không chỉ hiểu rõ những nguy cơ tiềm ẩn, mà quan trọng hơn, tìm ra giải pháp chuẩn bị một cách tỉnh táo và chủ động cho tương lai. 1. Lời tiên tri Ply, từ dự đoán đến dấu hiệu cảnh báo từ lòng đất. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà ranh giới giữa khoa học và tâm linh ngày càng trở nên mong manh. Khi những cảnh báo tưởng chừng vô lý từ một nhà tiên tri như Ply lại đang dần hiện hữu qua từng cơn rung chuyển của lòng đất. Năm 2025 sẽ là năm chứng kiến chuỗi thảm họa toàn cầu bắt đầu từ một vết nứt vô hình trong lòng đất. Đây không chỉ là một hình ảnh ẩn dụ, mà là lời ám chỉ đến sự dạn vỡ của cân bằng tự nhiên, bắt đầu từ chính nền tảng sinh tồn của con người, trái đất. Ply không nói đến sóng thần, không vẽ ra kịch bản tận thế, nhưng bà nhấn mạnh một điểm, tất cả sẽ bắt đầu từ sự chuyển mình kỳ lạ của đất đai, nước và khí quyển. Những gì bà nói, nếu chỉ dừng lại ở góc độ tâm linh, có thể dễ dàng bị gạt bỏ như một dự đoán. Nhưng điều đáng nói là, mọi dữ liệu địa chất thực tế trong năm 2024 lại đang từng bước xác nhận một điều đáng lo ngại. Hàng loạt hiện tượng địa chất bất thường đã được ghi nhận, từ chuỗi động đất liên hoàn ở Nhật Bản, Indonesia đến các đợt phun trào núi lửa cháy mùa ở Philippines, Papua New Guinea và cả hiện tượng sụt lún đất bất thường tại những vùng vốn được xem là ổn định ở Việt Nam và Lào. Nhiều chuyên gia địa chất hàng đầu tại châu Á đã phải lên tiếng cảnh báo, trái đất đang trải qua một giai đoạn tái cấu trúc năng lượng địa tầng. Một chu kỳ có thể kéo dài hàng chục năm và gây ra những thay đổi địa hình không thể lường trước. Nhưng đáng sợ hơn, những biến động ấy đang diễn ra không theo quy luật quen thuộc, không còn tuần hoàn theo chu kỳ, mà xảy ra với tần suất cao bất thường, ngắt quãng, nhưng lại liên kết ngầm với nhau theo kiểu dây chuyền Philoric, cụm từ mà chính các nhà khoa học đã dùng khi phân tích địa chấn tại Hokkaido. Đặt điều đó cạnh lời cảnh báo vết nứt vô hình của Ply, chúng ta không còn ở vị trí để gạt bỏ nó như một điều mê tín, mà phải thừa nhận có một mối tương quan mơ hồ nhưng không thể phớt lờ giữa cảm nhận tâm linh và biến đổi địa chất đang diễn ra quanh ta. Đặc biệt, khi bà chỉ đích danh khu vực Đông Nam Á, nơi có Việt Nam là trung tâm của sự chuyển động này, đây không phải một lời phán đoán vô căn cứ. Việt Nam hiện nay đang nằm trên rìa phía đông của mảng kiến tạo khổng lồ Ấn Úc, vốn là khu vực có khả năng tích tụ năng lượng địa chấn mạnh mẽ trong thời gian dài. Miền Trung Việt Nam, nơi có địa hình đồi núi xen kẽ đồng bằng, từ lâu đã được các chuyên gia địa chất cảnh báo có nguy cơ xảy ra động đất dạng đứt gãy trượt ngang, vốn cực kỳ khó đoán và gây thiệt hại lớn do kết cấu hạ tầng khu vực chưa được thiết kế để chịu lực địa chấn mạnh. Vậy liệu vết nứt vô hình mà Ply nói đến có thể là một ám chỉ đến sự chuyển dịch ngầm của lớp vỏ trái đất tại khu vực này? Có thể, và điều này càng đáng suy ngẫm khi trong nhiều nghiên cứu công bố gần đây, giới khoa học đã chỉ ra rằng có một dải nứt gãy sâu hàng trăm km kéo dài từ biển Andaman qua Myanmar, Bắc Lào đến tận vùng Tây Bắc Việt Nam. Khu vực này được xác định đang tích tụ ứng suất địa chất và có nguy cơ phát sinh các chấn động bất ngờ. Từ một góc nhìn khác, lời cảnh báo của Ply không hề kêu gọi sợ hãi. Bà không yêu cầu ai phải rời bỏ thành phố, cũng không khuyên tích trữ lương thực hay chuẩn bị cho ngày tận thế. Điều bà muốn chính là một sự tỉnh thức, nhận diện những dấu hiệu sớm mà thiên nhiên đang gửi gắm, thay vì phớt lờ chúng như những nhiễu động ngẫu nhiên. Bởi nếu tất cả những rung động bất thường đang diễn ra ngày càng nhiều mà vẫn bị coi là hiện tượng bình thường, thì khi biến cố thực sự xảy ra, sự chủ quan sẽ là điều khiến nhân loại trả giá đắt nhất. Vì vậy, điều cần thiết không phải là sợ hãi, mà là hành động có trách nhiệm. Cần đầu tư nghiêm túc vào hệ thống cảnh báo sớm thiên tai, cần số hóa bản đồ đứt gãy địa tầng tại các vùng dân cư đông đúc, cần tái đánh giá lại khả năng chịu lực địa chất của các công trình lớn tại những vùng có nguy cơ sụt lún. Không nên để lời tiên tri là lý do hành động, nhưng cũng không nên đợi đến khi tai họa xảy ra mới bắt đầu cảnh giác. Điều đáng tiếc nhất không phải là tin sai, mà là không chuẩn bị vì nghĩ mình không cần chuẩn bị. Ply có thể không phải là nhà khoa học, nhưng lời cảnh báo của bà giống như một tiếng chuông từ phía mà khoa học chưa thể giải thích. Và cũng chính vì thế mà càng đáng để lắng nghe trong thời điểm đầy biến động này. 2. Tâm linh và khoa học, hai lăng kính khác nhau nhìn về tương lai. Trong thời đại mà khoa học được tôn vinh như kim chỉ nam của sự thật, những lời cảnh báo đến từ trực giác và tâm linh như của nữ tiên tri Ply thường bị nhìn bằng ánh mắt nghi ngờ. Thế nhưng, nghịch lý ở chỗ, không phải mọi thứ đang diễn ra trong thế giới vật chất đều có thể được giải thích ngay lập tức bằng các mô hình khoa học. Và cũng chính vì vậy, hai lăng kính, khoa học và tâm linh, tưởng chừng đối lập, lại đang cùng nhìn về một tương lai đầy bất định nhưng từ hai hướng khác nhau. Trong khi khoa học sử dụng dữ liệu, thuật toán và phép đo lường để dự báo biến động khí hậu, dịch bệnh hay địa chất, thì Ply lại tiếp cận thế giới thông qua trực giác, thiền định và sự kết nối với một tầng sâu vô hình của ý thức. Bà không đưa ra công thức, không vẽ biểu đồ, mà chỉ nói một câu, bóng tối sẽ bao trùm tháng 7 và 8. Câu nói ấy gây chấn động, không vì tính khoa học, mà vì tính biểu tượng mạnh mẽ đánh thẳng vào tiềm thức con người. Bóng tối, trong cách hiểu truyền thống, có thể là mất điện, là màn đêm kéo dài bất thường, là hiện tượng thiên văn hiếm gặp. Nhưng ở một tầng ý nghĩa khác, đó còn có thể là sự sụp đổ tinh thần, sự rối loạn giá trị sống, là khi xã hội mất phương hướng,
không còn phân biệt được điều đúng sai, thật giả. Bly không khẳng định đó là thảm họa, nhưng nhấn mạnh nó là dấu hiệu. Và chính cách bà diễn đạt mơ hồ ấy khiến thông điệp trở nên ám ảnh hơn bao giờ hết. Người ta bắt đầu liên tưởng đến mất ánh sáng như một hình ảnh biểu trưng cho sự mất kiểm soát, không chỉ về điện năng hay hệ thống kỹ thuật, mà còn là mất định hướng sống, mất niềm tin vào tương lai. Đặc biệt, việc bà nhắc đến một quốc gia sẽ mất ánh sáng càng khiến làn sóng suy đoán lan rộng, bởi trong thế giới hiện đại, bất kỳ sự cố mất điện diện rộng nào đều kéo theo hàng loạt hệ lụy về kinh tế, truyền thông, y tế, thậm chí là an ninh quốc gia. Nhưng đáng chú ý hơn chính là cách người ta phản ứng với lời cảnh báo ấy. Có người sợ hãi, có người hoài nghi, nhưng số khác thì chọn cách suy ngẫm. Bởi câu hỏi quan trọng nhất không còn là liệu điều đó có xảy ra không, mà là liệu chúng ta đã chuẩn bị gì cho những kịch bản xấu nhất chưa. Từ góc nhìn này, lời tiên tri không còn là một dự đoán, mà là một công cụ để tự phản chiếu. Khoa học và tâm linh, thay vì mâu thuẫn, có thể bổ sung cho nhau. Khoa học giúp đo lường và phòng tránh rủi ro, tâm linh giúp con người nhận ra giới hạn của mình và quay về với giá trị cốt lõi. Trong khi các nhà nghiên cứu miệt mài phân tích dữ liệu biến đổi khí hậu, mô phỏng kịch bản lưới điện sụp đổ hay gián đoạn chuỗi cung ứng, thì tâm linh lại nhấn mạnh vào việc sống chậm lại, kết nối nhiều hơn và lắng nghe thiên nhiên. Cả hai hướng đi đều nhằm mục tiêu bảo vệ sự sống. Và chính điều này đã làm thay đổi cách nhìn của nhiều người đối với những thông điệp tưởng chừng xa vời như của Bly. Không ai buộc phải tin, nhưng cũng không ai có quyền bỏ qua một cảnh báo nếu nó đang phản ánh đúng những bất ổn mà chúng ta đang phải đối mặt. Hãy thử nhìn quanh, các thành phố ngày càng mất kiểm soát về không khí, rác thải, tiếng ồn và sự căng thẳng. Xã hội hiện đại ngày càng lệ thuộc vào hệ thống năng lượng số hóa và công nghệ, nhưng lại dễ rơi vào khủng hoảng chỉ vì một sự cố nhỏ trong chuỗi cung ứng điện hoặc Internet. Điều gì sẽ xảy ra nếu mất ánh sáng thực sự diễn ra, không chỉ về vật chất mà còn về tinh thần? Một xã hội không còn ánh sáng của sự kết nối, của lòng tin và lòng trắc ẩn, liệu có tồn tại bền vững không? Đó chính là từng ý nghĩa sâu xa mà lời tiên tri của Bly chạm đến. Và nếu ta không xem đó là mê tín, mà là một cách cảnh báo phi ngôn ngữ, thì chính lúc này, khi mọi thứ vẫn còn trong tầm tay, là thời điểm thích hợp nhất để bắt đầu thay đổi. Chúng ta không thể chống lại quy luật tự nhiên, nhưng có thể chủ động thích nghi. Thay vì phủ nhận hoàn toàn, xã hội hiện đại nên học cách đặt các lời tiên tri vào hệ quy chiếu hành động. Nếu bóng tối là một ẩn dụ, thì ánh sáng cũng là một lựa chọn. Nếu tháng 7 và 8 là lời nhắc nhở, thì từ bây giờ chính là thời điểm để điều chỉnh nhịp sống, đầu tư nhiều hơn vào giáo dục tinh thần. Các chương trình phục hồi kết nối cộng đồng và nâng cao khả năng ứng phó khẩn cấp trong các đô thị lớn. Đó không phải là những phản ứng mù quáng theo tin đồn, mà là lựa chọn chủ động từ góc nhìn dài hạn. Cũng như việc một chiếc máy bay vẫn trang bị dù khẩn cấp dù không mong rơi, việc xã hội chuẩn bị cho những viễn cảnh không mong muốn không phải là bi quan, mà là minh triết. Bly có thể không chứng minh được lời nói của mình bằng công thức, nhưng điều bà chạm đến là cảm giác bất an đang dần lan rộng trong tâm trí cộng đồng. Một cảm giác mơ hồ nhưng có thật, rằng thế giới đang vận hành quá nhanh, quá ồn ào và đang bỏ quên điều quan trọng nhất, bản chất của sự sống. Và có lẽ, bóng tối mà bà nhắc đến không phải là điều sẽ đến bất ngờ, mà là điều đã len lỏi từ lâu, chỉ là chúng ta chưa đủ tỉnh để nhận ra. 3. Sợ hãi hay tỉnh thức? Câu hỏi thật sự dành cho mỗi người. Trong tất cả những lời tiên tri từng gây tranh cãi, hiếm có ai lại đặt câu hỏi một cách rõ ràng như Bly. Tôi không muốn người ta sợ hãi, tôi muốn họ tỉnh thức. Câu nói ấy không đến từ mong muốn khơi dậy nỗi hoảng loạn, cũng không nhằm tạo ra hiệu ứng truyền thông gây sốc. Nó là một lời mời gọi, rõ ràng, sâu sắc và đầy sức nặng, dành cho một xã hội đang rơi vào hỗn loạn bởi tốc độ sống quá nhanh, áp lực quá lớn và sự phân mảnh nội tâm ngày một trầm trọng. Trong thế giới mà mọi thứ đều gấp gáp, nơi con người đánh đổi thời gian sống để đổi lấy tiện nghi, danh vọng và tốc độ, thì lời kêu gọi tỉnh thức không phải là một điều viển vông. Đó là một cảnh báo mang tính nhân văn sâu sắc, rằng nếu con người không tự dừng lại, không lắng nghe chính mình, không kết nối lại với thiên nhiên và cộng đồng, thì chính họ sẽ trở thành nạn nhân đầu tiên của một cuộc khủng hoảng toàn diện, cả bên ngoài lẫn bên trong. Bly không đưa ra mô hình giải pháp nào, bà không chỉ tay về phía nào là đúng, đâu là sai, nhưng bà đã chạm đến phần sâu nhất của mỗi con người, nơi mà sự hoảng sợ có thể được thay thế bằng ý thức, nơi mà phản ứng vội vã có thể trở thành hành động có chủ đích. Và chính điều đó khiến những thông điệp của bà có sức lan tỏa mạnh mẽ, không phải vì sự kỳ bí, mà vì nó đánh thức điều đã ngủ quên trong lòng người, khả năng sống trọn vẹn. Hãy nhìn vào thực tế, khi nhịp sống thành thị ngày càng dồn dập, khi chỉ số căng thẳng gia tăng, khi sự cô đơn đang trở thành đại dịch thầm lặng trong lòng những thành phố sáng đèn suốt đêm, thì việc quay về với sự tỉnh thức không còn là lựa chọn xa xỉ, mà là nhu cầu sống còn. Và đó chính là lý do vì sao hàng ngàn người đã chọn sống chậm lại sau khi nghe lời tiên tri của Bly. Họ rời bỏ những đô thị náo nhiệt, tìm về vùng quê, học cách tự trồng rau, tự nấu ăn, tự chữa lành. Không phải vì họ tin vào ngày tận thế, mà vì họ nhận ra cuộc sống thực sự nằm ở hiện tại, trong từng khoảnh khắc, trong từng hơi thở, trong từng mối quan hệ họ từng bỏ quên. Điều đáng nói là, lựa chọn ấy không chỉ đến từ cảm xúc, mà còn được củng cố bởi các nghiên cứu khoa học vững chắc. Hàng loạt công trình y học và tâm lý học hiện đại đã chỉ ra rằng thiền định giúp não bộ hoạt động cân bằng hơn, sống chậm giúp hệ thần kinh được thư giãn,
và lối sống tự cung tự cấp góp phần tăng cường hệ miễn dịch, những yếu tố cực kỳ quan trọng trong thời đại khủng hoảng không chỉ về vật chất mà cả tinh thần. Khi con người biết dành thời gian cho thiên nhiên, tiếp xúc với ánh sáng mặt trời, chạm vào đất, hít thở không khí trong lành, họ không chỉ đang hồi phục thể chất mà còn đang tái kết nối lại với cội nguồn sinh học và tâm linh của mình. Bly không cần viện dẫn các công trình khoa học, nhưng mọi lời khuyên của bà lại vô tình trùng khớp với những gì mà giới nghiên cứu hiện đại đang khuyến nghị. Và đó chính là điều khiến nhiều người bắt đầu thay đổi quan điểm, từ chỗ coi lời tiên tri là mê tín, họ chuyển sang nhìn nó như một lời thức tỉnh. Không cần phải tin vào thế giới siêu hình để hiểu rằng sống có trách nhiệm, tỉnh thức và yêu thương là con đường bền vững nhất để đối mặt với mọi biến cố. Bởi trong mọi kịch bản, dù là thiên tai, dịch bệnh hay khủng hoảng xã hội, thì những người giữ được sự bình tĩnh, sự gắn kết cộng đồng và sức mạnh nội tâm luôn là người có khả năng vượt qua trước tiên. Bly không dọa dẫm, bà chỉ đưa ra một lựa chọn: bạn muốn sống trong sợ hãi mơ hồ hay tỉnh thức chủ động? Và đó là một câu hỏi mà mỗi người không thể né tránh. Trong một thế giới đang bị chi phối bởi các yếu tố bên ngoài, tin tức tiêu cực, áp lực kinh tế, đứt gãy niềm tin, thì câu trả lời đúng không nằm ở sự chạy trốn, mà nằm ở cách đối diện. Và cách đối diện ấy bắt đầu từ bên trong, sống có ý nghĩa, biết ơn từng khoảnh khắc, trân trọng những gì mình đang có. Lời tiên tri vì thế không còn là bản đồ dẫn đến tận thế, mà trở thành tấm gương phản chiếu lại thực trạng tinh thần của xã hội hiện đại. Khi người ta dừng lại để hỏi mình đang sống thế nào, thì đó đã là bước đầu tiên của tỉnh thức. Và nếu đủ nhiều người cùng tỉnh thức, thì có thể, như nhiều triết lý cổ xưa từng nói, thế giới sẽ thay đổi theo hướng tích cực hơn. Vì vậy, ngay cả khi bạn không tin vào các dự đoán của Bly, thì lời khuyên sống chậm lại, yêu thương nhiều hơn và kết nối lại với thiên nhiên vẫn là lựa chọn đáng giá. Đó không phải là phòng thủ trước thảm họa, mà là chuẩn bị cho một tương lai bền vững hơn, mạnh mẽ hơn và nhân văn hơn. Không ai biết chắc điều gì sẽ xảy ra trong năm 2025, nhưng điều chắc chắn là cách bạn sống hôm nay sẽ quyết định khả năng bạn vượt qua những thử thách ngày mai. Và nếu bạn cần một lý do để bắt đầu sống khác đi, thì có lẽ lời tiên tri của Bly, dù đúng hay sai, chính là lời nhắc cuối cùng trước khi mọi cánh cửa khép lại. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên like, đăng ký kênh Tham Bit và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất về thế giới đang thay đổi từng ngày. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.